Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong những diễn biến tiếp theo của Tuyệt Thế Đường Môn 2, Hoắc Vũ Hạo đã chân chính dung nhập với Tuyết Đế và tạo ra nàng trong hình thái hồn linh. Đây là một khái niệm hoàn toàn mới trên Đấu La Đại Lục mà chưa ai sáng tạo ra. Đáng nói là sau quá trình này, Hoắc Vũ Hạo đã hoàn toàn lột xác. Dựa theo lời của Thiên Thanh Ngưu Mãng mà nói thì hiện tại hắn dù chỉ mới cấp 50 mà thôi, nhưng cơ thể đã đủ sức thừa nhận hồn lực của hồn thánh trùng kích. Nói cách khác, nếu hắn muốn thi triển ra võ hồn chân thân thì cũng không phải không có khả năng. Nghe đến đây thôi cũng đủ thấy sức mạnh của hồn linh là hết sức kinh khủng rồi đúng không các bạn? Vậy hồn linh này của Hoắc Vũ Hạo hình thành như thế nào? Uy lực của nó ra sao? Ngay bây giờ hãy cùng mình tìm hiểu nhé! Đầu tiên, về xuất thân, Tuyết Nữ là do thiên địa linh khí đúng thời cơ mà sinh ra Băng Thiên Tuyết Nữ, một hồn thú đặc biệt phi thường, thậm chí có thể không tính là hồn thú. Mà trước khi qua đời, Y Lai Khắc Tư đã từng nói Hoắc Vũ Hạo và phôi thai hồn linh này có quan hệ khế ước, không chỉ là chính phụ mà còn có huyết thống. Bởi vì dung hợp với nàng phần lớn là máu huyết, tinh thần lực của Hoắc Vũ Hạo cộng với căn nguyên linh thức của Tuyết Đế, cùng với thần thức hỏa diễm của Y Lai Khắc Tư. Có thể nói, Tuyết Nữ quả thật là một sinh mệnh thể đặc biệt, gọi nó là hồn hoàn sống cũng chưa đủ, bởi nó còn có linh tính hoàn toàn khác biệt. Tuyết Nữ tuy là sinh mệnh thể, nhưng cũng là năng lượng thể. Ngay khi nó dung nhập vào vũ hồn thứ hai của Hoắc Vũ Hạo, 4 hồn hoàn màu cam lần lượt xuất hiện phía sau hồn hoàn đỏ như máu của Băng Đế. Rất nhanh, Vũ Hạo đã cảm nhận rõ ràng những ảnh hưởng của 4 hồn hoàn đặc biệt này lên thân thể. Chẳng những hồn lực tăng lên rất cao, lại cả cốt cách, kinh mạch và tinh thần lực cũng toàn diện tăng trưởng. Liên tục thêm vào đến 4 hồn hoàn, đối với một hồn sư thì tăng phúc đến cỡ nào, không cần phải nói đúng không các bạn? Mật độ hồn lực của Hoắc Vũ Hạo hiện tại so với cường giả hồn đế cũng không kém bao nhiêu. Hắn có thể cảm giác được 4 hồn hoàn dù bản thân không thể khống chế, nhưng tăng phúc của nó đều tương đương với hồn hoàn cấp bậc 3 vạn năm. Nó vẫn dựa theo sự thừa nhận cực hạn của bản thân hắn để tạo thành hồn hoàn thích hợp. Tuyết Nữ rõ ràng còn có nhiều năng lượng hơn nữa, nhưng xem ra 4 hồn hoàn này trong tương lai sẽ còn tăng trưởng dần là không thể nghi ngờ. Sau quá trình dung hợp này, Hoắc Vũ Hạo cũng không rõ bản thân đã mạnh lên đến mức độ nào, thế nhưng Thái Thản Cự Viên và Thiên Thanh Ngưu Mãng thì lại cảm nhận rõ ràng. Với tu vi của họ, cả hai đều thấy rõ một tia nguy hiểm. Đại Minh đã khẳng định rằng hồn lực hiện tại của Vũ Hạo chỉ cấp 50 nhưng đủ sức thừa nhận hồn lực của hồn thánh trùng kích. Với quá trình tu luyện của hắn hiện tại, không quá 30 tuổi, võ hồn cực hạn cũng không thể ngăn hắn đột phá cảnh giới hồn thánh. Mà tới lúc đó, võ hồn song sinh, võ hồn cực hạn đều toàn diện bùng nổ năng lực. Nếu không có gì thay đổi, nhiều nhất là 40 tuổi, Đại Minh tin chắc hắn sẽ đủ sức trở thành cường giả phong hào đấu la. Trên đại lục, phong hào đấu la 40 tuổi không tính là trẻ, nhưng 40 tuổi là cực hạn đấu la thì chưa từng nghe qua, đó là lợi ích của lần tiến hóa này với Hoắc Vũ Hạo. Nghe đến đây, Hoắc Vũ Hạo cũng không tin vào chính mình và để thử nghiệm năng lực phối hợp của hắn và Tuyết Đế hồn linh thì Đại Minh đã đề nghị để hắn dùng toàn lực để đối chiến với Thái Thản Cự Viên. Rất nhanh khi cuộc chiến diễn ra, Tuyết Vũ Cực Băng Vực được Tuyết Nữ thi triển lập tức khiến nhiệt độ không khí giảm đi cấp tốc, nháy mắt hạ xuống âm 200 độ, phạm vi ảnh hưởng là toàn bộ đỉnh Hạo Thiên Phong. Cả Thái Thản và Ngưu Thiên cũng phải thúc giục hồn lực kháng cự lại hàn ý. Thái Thản giật mình phát hiện y hoàn toàn mất dấu Hoắc Vũ Hạo, không cách nào cảm nhận được vị trí của hắn. Tiếp đến là kỹ năng thứ hai Đại Hàn Vô Tuyết, một cách này khiến huyết mạch của Thái Thản bị đóng băng, thậm chí hồn lực và tinh thần lực cũng bị ảnh hưởng. Không chỉ vậy, nhân cơ hội đó, Tuyết Đế dung nhập với Hoắc Vũ Hạo, phóng ra một kích đế kiếm băng cực vô song. Thái Thản dù đã giải phóng võ hồn, khi bị băng kiếm chém trúng cũng bị đóng băng, phải 1 giây sau mới thoát ra khỏi. Một siêu cấp đấu la giải phóng võ hồn vẫn bị Hoắc Vũ Hạo và Tuyết Đế hồn linh liên thủ phóng thích kỹ năng khắc chế không thể cử động trong 1 giây, quả thực cường đại đúng không các bạn? Đánh đến đây thì Thiên Thanh Ngưu Mãng rốt cuộc phán Thái Thản thua cuộc, đấu với hậu bối mà phải dùng đến võ hồn chân thân, quả thực mất mặt. 3 chiêu vừa rồi được gọi là Tuyết Đế Tam Tuyệt nổi danh trên đại lục. Hơn nữa, Tuyết Đế vẫn còn một chiêu cuối cùng chưa thi triển ra, nếu thật sự bạo kích ra đòn sát chiêu, e rằng Nhị Minh có lẽ sẽ bị thương. Như vậy, có thể thấy được hồn linh quả thật là một thứ tồn tại hơn xa hồn hoàn đúng không các bạn? Trong tương lai, nó sẽ thay đổi quan hệ giữa hồn thú và hồn sư, thậm chí thay đổi cả phương thức tu luyện của hồn sư trên toàn đại lục. Các bạn có mong chờ sự thay đổi này không? Comment ý kiến dưới phần bình luận cho mình biết với nhé! Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại!